Này Messi, anh đã thua ở quá nhiều trận chung kết rồi, giờ thì cần phải thay đổi điều đó. Tôi sinh ra tại Argentina, mảnh đất của Maradona và Messi, những đứa trẻ lớn lên từ Malvinas. Tôi không thể giải thích cho bạn, vì có thể bạn không hiểu. Tôi đã khóc rất nhiều, bởi chúng tôi đã thua ở quá nhiều những trận chung kết. Nhưng năm nay sẽ khác. Cố lên các chàng trai, chúng ta sẽ tưng bừng trở lại. Chúng ta sẽ giành được chiếc cúp vàng thứ ba. Chúng ta sẽ lên đỉnh thế giới. Từ trên trời, Maradona sẽ thấy. Hãy cổ vũ Messi. Chúng ta sẽ là nhà vô địch giống như năm 1986. Hãy đến và hát cùng chúng tôi. Messi, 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 Mess